đồng thời phản ứng của cư dân mạng thật đáng ghen tị. Chiều hôm ấy, tại trường quay của chương trình Khoảnh khắc thành thật, Triệu Lệ Dĩnh xuất hiện với vẻ ngoài dịu dàng nhưng ánh mắt lại chất chứa nhiều điều khó tả. Cô mặc một chiếc váy xanh pastel nhẹ nhàng, mái tóc buông thả tự nhiên, khuôn mặt không trang điểm đậm, một Triệu Lệ Dĩnh chân thật thoát khỏi hào quang của minh tinh. Không ai nghĩ rằng chính buổi phỏng vấn đó sẽ trở thành một trong những sự kiện bùng nổ nhất trên mạng xã hội năm nay. Khi MC hỏi có điều gì trong quá khứ khiến chị vẫn cảm thấy khó quên, Triệu Lệ Dĩnh im lặng khoảng 3 giây, rồi cô nói ra câu khiến cả chương trình chết lặng: Phùng Thiệu Phong đã yêu tôi suốt 9 năm, nhưng giờ đây, anh ấy lại là người khiến tôi sợ hãi nhất. Khán phòng im phăng phắc, khán giả theo dõi livestream ngay lập tức tăng đến hàng chục triệu. Một câu nói ngắn thôi nhưng như một nhát dao chém vào bức tường bí mật giữa hai con người đã từng yêu nhau sâu đậm. Triệu Lệ Dĩnh hiếm khi chia sẻ về chuyện tình cảm, nhưng lần này cô nói với giọng bình thản đến mức khiến người ta nghẹn lại. Cô kể có những điều không cần phải nói ra, cũng không cần khoe khoang. 9 năm đó, anh ấy luôn đứng sau tôi, luôn nhìn tôi diễn, luôn chờ tôi kết thúc công việc chỉ để đưa tôi về nhà. Theo lời cô, khoảng thời gian ấy, Phùng Thiệu Phong âm thầm làm hậu phương, không tạo áp lực, không đòi hỏi gì, luôn dành cách yêu rất trưởng thành. Cô nói người ta không biết, nhưng anh ấy là người hiểu tôi nhất. Chỉ một câu thôi mà khiến fan của đôi Phong Dĩnh bùng nổ trong xúc động. Emily hỏi tiếp, vì sao chị lại nói anh ấy là người khiến chị sợ hãi? Triệu Lệ Dĩnh nhìn xuống bàn tay mình, ngậm ngùi, vì anh ấy là người mà tôi sợ đánh mất nhất, sợ tổn thương nhất và sợ không thể quay lại nhất. Một sự sợ hãi đến từ tình yêu quá lớn.